chương siêu ham ăn. Bây giờ là hôm nay thì Harry sẽ giới thiệu cho các bạn một số món ăn rất là ngon. Một món ăn có mang tên là bún bò Huế. Đây là một cái tiệm mà từ xưa giờ Harry ăn, hồi từ nhỏ 12 tuổi, 13 tuổi là Harry ăn rất là nhiều lần, mấy năm trời mà cũng không ngán. Và đây là Harry sẽ giải thích cái đường trước nha. Đây là hẻm 45, hẻm 45 Trần Huy Liệu. Và các bạn hãy nhớ là nó nằm ở đối diện bệnh viện An Sinh. Đó, mình vô cái hẻm là được. 오늘은 제가 문버회라는 음식, 베트남 중부지방의 음식인데요. 굉장히 맛있거든요. 그거를 이제 저희가 제가 어렸을 때부터 한 12살, 13살 때부터 12살 때부터 계속 주구장창 먹었어요. 한 3, 4년 정도 계속 먹었거든요. 일단은 오늘 저와 함께 한번 가보시죠. 네, 아주 정겹지 않나요? 골목골목 이렇게 되어 있어가지고요. 길을 잘 모르실 수도 있는데 여기 있는 분들한테 문버회 파는 데가 어디 있냐 물어보시면 될 것 같아요. 자, 계속 쭉쭉쭉쭉 직진을 하다 보면은 여기가 제가 어렸을 때 살던 동네거든요. 그래서 이 아주머니를 알게 됐는데 이 아주머니 이름이, 성함이 어떻게 되는지 모르니까 저는 그냥 음식 이름으로 불렀어요. 분보 아줌마, 분보 아줌마 이렇게 불렀었거든요. 되게 정겨웠던 기억이 나네요. 네, 여기가 모든 길이 좀 이렇게 다 골목들이 이렇게 좁아요. 그래서 되게 정겹고 뭔가 되게 뭐라지? 뭔가 되게 아늑한 분위기가 나요, 저는. 자, 이제 또 꺾어야 돼요. 다 왔네요, 이제. 자, 여기서 왼쪽으로 꺾으면 나옵니다. Quẹo trái cái là ra liền. 드디어 왔다. Con chào bác. Con đi có một mình hả? Dạ, hôm nay tại vì mẹ con đi dép luôn đi con. Dép à? Dạ. Ừ. Đây. Đó, con ngồi đây đi. Ai dạ. Ấy da. Dạ. Trời đất ơi, y chang y si bon luôn. Tôi cho con 2 tô trước. 2 tô trước đi con ơi. Dạ, 1 tô ít bún nước trong. 1 tô đầy đủ, 1 tô bún ít nước trong à? Đúng rồi, ít bún nước trong. 제가 소개를 해드릴 분이 여기 막문버라고 제가 어렸을 때부터 되게 많이 좋아했던 제가 옛날에 살던 집이 바로 앞이거든요. 그래서 맨날 오전이고 그때는 오후까지 팔았거든요. 그래서 오전이고 오후고 매번 와가지고 문버 하면서 맨날 문버를 먹고 ăn nhiều nhất là ăn 3 tô bún bò. Ai? Em. Một lần. Ồ. Một lần? Ừ. Một lần ăn 3 tô bún bò hả con? Hồi đó còn bé mà. Trời, con bé mà ăn vậy rồi đó. Thích ăn lắm. Lúc đó bé nhỏ xíu Có khi nó ăn nó ốm này giống như này nè. cỡ này thôi đó, đúng rồi, cỡ này thôi đó. Cỡ này thôi đó. Cỡ cái này thôi đó. Ăn 3 tô đó là các bạn không biết. Ôi, em ăn khủng khiếp luôn, có thiệt. Ăn cả ngày bún bò. Thiệt? Ăn cơm. Trời, thích ăn bún bò vậy sợ luôn. Mà lúc trước nha, lúc đó là 3.000 một tô. Mà lúc đó đặc biệt là 5.000 một tô. Mà vậy nè, ăn mà mình không đủ tiền á, có 1.000, 2.000 á thì 2.000 nó không nói bác ơi bán cho con 2.000 thì bác xong rồi nhiều khi không có tiền á, có 1.000 á, Khó khăn mà. còn có 1.000 á, sao mà bác ơi bán cho con nứt lèo thêm 1.000 xong rồi là về nhà bộ vô cơm ăn chung, má ơi nó ngon vậy luôn á. Vậy hả? Hiện nay Harry đang hơi kiểu như là do quản lý của Harry Won nó bắt làm việc nhiều quá, nó đang thiếu ngủ á. Xạo Đang thiếu ngủ cho nên mà Harry thiếu ngủ cái á, là cứ lúc nào cũng nó chảy nước mắt, tại vì mắt của Harry nó dễ bị khô á, cho nên có gì các bạn thông cảm giùm Harry đi, do cái liệt của mình nó cân quá. Oh yeah. Rất là thuần tí gì. Đây, nhìn đi, sao chết chưa, nhìn đi. Dạ con cảm ơn bác. Đó, Đầy đủ hết đây trơn rồi. Có rồi. sách không con?
Ủa Dạ có. bác ơi, tô nào ít bún vậy bác? Hình như tô ít bún. Giống nha. Dạ ok. đây dạ. đây. Đó các bạn nhìn đi. 자, 이게 문버입니다. đây mới là bún bò. 자, bún bò 먹는 방법. Ồ, rất là thơm. 이게 엇사떼. 저는 개인적으로 엇사떼를 무지 좋아합니다. 그래서 많이 넣어요. Con ăn ớt này không? Chắc lát hồi cô phải lấy thêm 20.000 tiền ớt quá. Tại vì do là Harry thích ăn cay nên là phải bỏ ớt vậy. Và dạ có, và Harry thích chanh nữa nên Harry cũng bỏ vô chanh. Rồi lấy thêm 5.000 tiền chanh. 5.000 tiền chanh. Dạ. Tính Dạ. Để có điện thoại là con tính cho cô. Chứ lát hồi cô thiệt thòi. 저는 좀 약간 시큼시큼한 맛을 좋아하기 때문에 짠을 더 많이 넣어요. Dạ con cảm ơn cô. 보통은 하나만 넣으면 돼요. 자, Rồi. Lên đường luôn. 이제 먹어볼까요? Đó hồi nãy có tính Dạ. mấy tô này mà. Dạ vâng. Để thử coi. 또. Đấy ơi. Con ơi. 진짜. Con chờ em đi mua con ra mua cho mẹ ăn. Nói đi. Mua hết cái này. Ăn được không cô? Dạ. Trời ngon lắm bác ơi. Rất là ngon. 어찌된 게 여기가요 진짜 유명했어요. Tại vì không có tiền đầu tư ra. 마약 문버가 아니냐고. 마약 들어간 문버 아니냐고. 그런 얘기가 나올 정도로 Rất là ngon. 이 동네에 있는 사람들이 문버, 여기 문버 엄청 많이 먹거든요. Thịt bò rất là béo. Thịt bò cực kỳ béo. Béo mềm, rất là ngọt. Ha, không bị dai, cũng không bị cứng luôn. Sắc. 조금 작아이. 뱅기 너 거기 이렇게 thiếu. 여기 보시면 아시겠지만 이건 가정집이에요. 렐라냐 문통. 여기는 뭐라고 하지? 가게를 해서 오픈해서 여는 게 아니고 일반 집에서 지금 이렇게 해서 하는 거기 때문에 보시면 아시겠지만 굉장히 깨끗해요. 너럭라 메슨. 굉장히 깨끗하고 깔끔하고 그리고 음식이 집에서 해먹는 음식이에요. 이게 딱. Cây em chị một cây. Dạ. Dạ con cảm ơn cô. Con lấy cây nào to đi. Dạ con đã lấy cây to nhất nè. Cây nào to nhất cái lấy. Ôi nhục quá. Trời ơi. Rất rõ cảm ơn. Chị gái ơi cho một chén gân được không? Gần. Con coi còn gân không cho cô chén gân nữa đi. 자, 일반 가정집에서 하는 거기 때문에 진짜 뭐지? 밖에 나간 조미료 음식 많잖아요. 여기는 확실히 그런 맛이 완전 덜한 느낌? 진짜 맛있어요. Bình thường ăn ở ngoài đó là bị công nghiệp quá mà ở đây thì giống như là Ở nhà nấu. ở nhà nấu đó. Ở đây là ở nhà nấu thiệt. 진짜로. 자, 한국 사람들이 먹기에는 뭐라고 할까? 조금 칼칼하면서 진하고 이거는 한국 분들이 되게 많이 좋아하실 것 같아요. 네, 제가 봤을 때는. 왜냐면 제가 베트남에 온 지 얼마 안 됐을 때도 1년 정도 있다가 여기로 이사 왔는데 이게 그렇게 맛있어서 하루에 그냥 아침, 점심, 저녁을 이걸로 다 해결했었거든요. 엄청 맛있어요. 꼭 한번 오셔서 드셔보세요. Có mặn không cháu? Có mặn nước. Dạ không. Mua ăn qua. Có thể rất là vừa. Đây. Dạ con cảm ơn bác. Đây. Gần. Không, xuất sắc chưa? Đó, những cái chỗ khác là không có, nhưng mà ở đây gân. Vũ ăn tôi thấy rất là mềm, rất là ngon. Nhưng mà chén này của Vũ không phải của Harry. Các bạn có biết không? Thật sự mà nói nha, món ăn ngon cái điều quan trọng và điều khó nhất là cái gì? Phong độ. Bình thường ở lúc đầu thì nó bán rất là ngon mà sau này nó khác cái vị đó đi rất là nhiều, nhưng mà chỗ này có vẻ ngon hơn hồi xưa một tí xíu. Hồi xưa đã ngon rồi, bây giờ thì nó ngon đỉnh luôn. Rất thích. Thế là Harry đã ăn xong đầy đủ hết rồi. Đó thì các bạn nhìn đi, đó ba tô. Nó chỉ còn nó ăn hết rồi, không còn gì luôn. No quá. Nói chung là vì bún bò đây nó rất là Harry thích từ xưa tới giờ. Và đây là giống như là một cái địa điểm vừa là món ăn
tuổi thơ ấu của Harry và vừa là món ăn rất ngon của tại Việt Nam. Và Harry mong là các bạn cũng đến đây thưởng thức cái món ăn bún bò Huế tại đây. Rồi thôi bây giờ thì Harry sẽ tính tiền ha. Rồi bác ơi cho con tính tiền. Hết thảy bao nhiêu? 30.000. Mỗi tô là 30.000. Cái này là 3 tô. 3 tô. Là 90. 90 với lại chén thịt nhiêu vậy? 10.000. Chứ gần 10.000. Là 90 là gần 10.000. 100 chẵn một với chả nữa, hai chả. 2 cái chả. Chả. 2 cái chả 10.000. 2 cái chả 10.000. Dạ rồi. Đúng rồi, 101. Dạ, Vậy là nước Bắc 101. Nói chung là nước là tại đẹp là được khuyến mãi. Nước Bắc Chỉ có Harry mới được thôi. Tại Harry đi chung với chị Vũ nên mới được. Rồi trả tiền đi em. rồi, ok. 이렇게 먹어서 세 그릇 이렇게 다 하고 저희가 아까 전에 고기도 하나 추가했고 짜게이라고 아까 뭐지? 5.000 cây. 짜게이 짜면은 오뎅 비슷한 거거든요. 오뎅 그거 저희가 2개를 추가를 했거든요. 오뎅 하나에 5,000동씩 해서 2개에서 10,000동. 이거 고기 추가 하나 1개 10,000동. 그리고 한 그릇당 30,000동씩 해서 총 110,000동. 그러니까 한국 돈으로 치면 5,500원. 정말 싸죠. 3명이 먹는데. 굿. Rồi. Trăm chẵn á. Thôi 101. cô đừng có bóp Harry.